Tin về 5 người thiệt mạng do ngộ độc khí carbon monoxide tại miền đông nam Texas, thưa quý vị. Hiện số lượng người thiệt mạng sau cơn bão Laura ở vùng đông nam Texas tiếp tục tăng lên do một số người thiệt mạng vì ngộ độc khí carbon monoxide từ máy phát điện không được đặt đúng cách. Ngày hôm thứ Năm tuần trước, ngày 27 tháng 8, 6 người vô gia cư đã tìm được nơi trú ẩn tại một sảnh bia ở Port Arthur. Tại đây thì ban đầu họ đặt một máy phát điện bên ngoài để cung cấp điện, nhưng sau đó họ đã di chuyển nó vào bên trong và gây ra cái chết của 2 người đàn ông Việt Nam và một người chưa rõ danh tánh. Nạn nhân được phát hiện là sáng ngày thứ Sáu 28 tháng 8. Theo như Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh, CO là một loại khí không màu, không mùi được tạo ra khi nhiên liệu được đốt cháy. Sau khi tiếp xúc lâu với khí CO thì nạn nhân sẽ có các triệu chứng như nhức đầu, chóng mặt, suy nhược, đau bụng, nôn mửa, đau ngực và lú lẫn. Theo như tờ Houston Chronicle, Đại úy Robert Almond khuyến cáo rằng khi sử dụng máy phát điện, mọi người nên đặt chúng bên ngoài và tránh xa các lỗ thông hơi hoặc cửa sổ. Chúng là những công cụ hữu ích nhưng đôi khi lại mang lại nguy hiểm chết người. Việc nhiều người bị phơi nhiễm và thiệt hại do ngộ độc khí CO xảy ra trong một số vùng ở đông nam Texas tiếp tục không có điện, bao gồm cả phần lớn quận Cam, Texas, nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất từ cơn bão Laura.